So the question there is two parts. The first part is what do you know about your opponents for this tournament, Vietnam and Singapore, and what is your target for this tournament? Of course, we came here to use FIFA window to see where we stand at the moment. We know that both teams, Singapore and Vietnam, are very competitive teams. Vietnam last couple of years making great progress on the rankings and showing that they have very young, talented and good teams. So it's going to be interesting to see many young players on the pitch next few days here. Đến với giải đấu lần này thì chúng tôi muốn tận dụng cái kỳ giao hữu quốc tế của FIFA để cho các cầu thủ có cơ hội cọ sát. Và hai đội bóng đối thủ chúng tôi lần này là đội Việt Nam và đội Singapore là hai đội có tính cạnh tranh rất cao. Và đây là hai đội bóng giỏi và họ có rất nhiều cầu thủ trẻ có tài năng, và sẽ là một điều rất tuyệt vời khi thấy các cầu thủ trẻ thể hiện được năng lực của mình trên sân trong những ngày sắp tới. What's your target for this tournament? Of course, we came here to check our actual situation and try to win the tournament. You know, we know that Vietnam is very, very competitive side, but also any game, everything is open. But I don't think that any team came here to lose the games, no? So everyone comes to win, so do we. Về mục tiêu của đội bóng của giải đấu lần này thì chúng tôi đến đây thứ nhất là để rà soát lại phong độ và lực lượng cầu thủ trong đội tuyển quốc gia hiện tại, và tất nhiên là chúng tôi muốn giành chiến thắng, muốn giành cúp ở giải đấu lần này. Và tôi nghĩ đội Việt Nam và Singapore cũng vậy. Việt Nam thể hiện được rất nhiều sự tiến bộ rõ nét trong những năm gần đây và thực sự là một đội bóng có tính cạnh tranh rất cao. Và trong bóng đá thì mọi việc đều cởi mở và mọi khả năng đều có thể xảy ra. Và tôi nghĩ những ai có mặt ở giải đấu lần này đều mong muốn giành chiến thắng. Xin mời câu hỏi khác. Vậy thì trong hai đội Việt Nam và Singapore thì ông đánh giá đội nào hơn? Đâu có đối thủ chính để ông chiến thắng? So between Vietnam and Singapore national team, which team, according to your thoughts, is stronger, and which team would be your main opponent for the tournament? Obviously, we don't know at this moment because it was a long time when we played last international games. You know, in football, everything is changing every day. The form of the players, there are some injuries also, there will be changes in the team in regards to the last game. So we all need to see how will things settle down. So everything is here for us to check, to improve on certain things. I think that this tournament will serve really well to all the coaches to check few more options in the game style in regards to the new players we all have here. So. Rất khó để mà đưa ra cái nhận định là đội bóng nào mạnh hơn và đội bóng nào là đối thủ chính. Bởi vì rất lâu rồi thì tôi có cái dịp gặp lại đội bóng Việt Nam và Singapore, và trong một khoảng thời gian rất dài thì đã có rất nhiều những cái sự thay đổi, và sức mạnh của đội bóng sẽ tùy thuộc vào phong độ, tình hình chấn thương cũng như những sự đội bóng đó ở thời điểm hiện tại, và tôi sẽ xem xét tùy tình huống và sẽ có những cái sự thích ứng phù hợp. Và các đội bóng ở đây đã có được cái sự tiến bộ rất là rõ nét trong những năm gần đây, và đây thực sự một cơ hội để các đội bóng rà soát lại lực lượng và cho các cầu thủ mới có cơ hội để thể hiện nhằm hướng tới những mục tiêu tiếp sau. Ông là tự dự kinh các 2019 ở Thái Lan cùng với Ấn Độ, nhưng mà không gặp trong một câu gặp ở Việt Nam. Khi đó thì ấn tượng của ông về đội tuyển Việt Nam ở cái giải đấu năm đó là gì? So back to 2019, your team participated in the King Cup in Thailand where you faced Vietnam. So what were your impressions about the national team of Vietnam at that time? That was 100 years ago. That was at the beginning of my job with India, you know, our first tournament actually, and my second game in charge. So
the team today and now is totally new, totally different. But it was a great experience to go to the King's Cup to Thailand, to participate. It was a wonderful tournament, and I just hope that this tournament here will also be the same. Thì chuyện đó đã diễn ra cách đây vài năm rồi, và thời điểm đó là tôi mới bắt đầu dẫn dắt đội tuyển Ấn Độ, và trận đấu đó là trận đấu thứ hai tôi dẫn dắt đội tuyển Ấn Độ. Và thời gian trôi qua thì mọi thứ đã dường như thay đổi hoàn toàn, và thật khó để mà đưa ra nhận định về đội bóng nào mạnh hơn ở thời điểm hiện tại. Giải đấu Thái Lan năm đó là một giải đấu rất là tuyệt vời, chúng tôi đã có rất nhiều trải nghiệm, và giải đấu lần này của Việt Nam cũng vậy. Câu hỏi khác. Ông hãy cho thông tin về Ấn Độ của ông có thể nhập ra nước ngoài không? Có một cái giải đấu châu Âu. Rồi đây có phải là nguồn mạnh nhất của đội Ấn Độ khi đến tham dự giải đấu này không? So, could you share your thoughts about your team at the moment? Is there any player who is playing abroad, like European country? And is this the strongest squad? No, we don't have any players who are playing outside India. The time will come, obviously, because development is growing up in India. Many new young players are involved in the game, and now we have big plans in development. So there is a lots of hard work before we start exporting players outside. But India is, as you know, a very huge country, and boys and girls are in love with football more and more, so football is becoming more and more popular in India. So I just hope that altogether we there and new people in charge in the Football Federation now will do everything to promote football and to help football to develop well. And as you ask me about the actual situation in the team, obviously we are not in position like Vietnam and Singapore. Our league still didn't start. There is another 3 weeks time until the ISL league starts. In India, I would say that the players are in the last part of the preparation for the season. They were involved right now in the most popular tournament in India. Durand Cup was going on, all the clubs were involved there, and it's a good thing that the players had a chance to play some games during this pre-season. So we'll see where they stand now. It's not, I wouldn't say that they are at their maximum potential at the moment, but we had very good qualifiers last June. We had 3 wonderful games in our group, and we were very convincing. So we're going to try to build up on that momentum, you know. So it's a positive atmosphere in the dressing room. We are a very young team, just like you are, one of the youngest teams, I think, India at the moment in Asia. And that's what we are looking for, to build up our future on youngsters. Trả lời câu hỏi đầu tiên thì đội hình đội Ấn Độ hiện tại là không có cầu thủ nào hiện đang thi đấu ở nước ngoài, nhưng mà trong tương lai sắp tới thì việc này sẽ diễn ra sớm thôi, bởi vì sự phát triển của bóng đá Ấn Độ trong những năm gần đây đã nhận được rất rõ nét, chất lượng của các trận đấu ngày càng được nâng cao, và Liên đoàn bóng đá Ấn Độ đã có những cái kế hoạch rất là lớn lao và cụ thể để phát triển bóng đá của nước này. Và Ấn Độ là một quốc gia rất là lớn với dân số rất là đông, và hiện giờ thì có rất nhiều những cậu bé và cô bé ngày càng hứng thú thêm với một môn bóng đá, và đây là một cái nền tảng rất là căn bản cho sự phát triển của bóng đá Ấn Độ trong tương lai. Và Liên đoàn bóng đá Ấn Độ thì cũng đang làm các câu hỏi để phát triển thêm cái nền bóng đá của nước này. Ta còn có thêm câu hỏi nào không ạ? Về tình hình của đội tuyển quốc gia hiện tại thì chúng tôi các cầu thủ là đang có thời gian nghỉ 3 tuần theo cái thời gian nghỉ của FIFA của cầu thủ đội tuyển quốc gia, và hiện giờ thì các cầu thủ cũng đang ở cái giai đoạn quan trọng của một cái giải đấu
chúng tôi và mọi thứ để diễn ra tốt đẹp, và việc được tham dự giải đấu lần này là một cơ hội rất tốt dành cho đội tuyển quốc gia của chúng tôi. Về thành phần lần này thì đây không phải là có thể khó thể gọi đây là thành phần tiềm năng nhất của đội tuyển Ấn Độ hiện tại. Chúng tôi có những sự thay đổi mới, và trong vòng loại Asian Cup vừa rồi tháng 6 thì chúng tôi đã thi đấu 3 trận và kết quả thực sự rất là thuyết phục, và chúng tôi đã xây dựng được một cái không khí rất là tích cực trong bộ đội và bộ thay đổi. Và đội bóng lần này là những cầu thủ rất trẻ, có thể gọi là quốc gia trẻ nhất của một trong những quốc gia trẻ nhất của châu Á hiện tại, và đây chính là cái tương lai của bóng đá Ấn Độ. Xin mời câu hỏi tiếp theo. So when facing Vietnam for the next game, is there any worries from you when facing Vietnam? And which player from Vietnam national team that you are impressed the most? Why should be worry? I'm not sure. Yeah. What she refers to the question. Worries about what? What is your worries when facing Vietnam? No, my only concerns are about my team. I need to make sure that our team do well. We are not looking too much at others. We need to concentrate on our game. We respect very much Vietnam team and achievements in the past few years. It's obvious that things are changing in your football, but we are at the, I would say, at the same strength, physicality, speed, technique. Your team probably in certain advantage because they've been together for a longer time, longer period. We spent 3 years in making new team with all the pandemic and other problems. So I would say that we are very similar teams, very similar. And now when you have one player who was signed by French second division club, it's obvious that your football has been recognized overseas, which is just proof that you are doing well and that you are on the right path to becoming a strong force in Asian football, very close. So we are maybe one little step behind in that sense. Yes. Về phần đầu tiên của câu hỏi thì thực sự là tôi muốn tập trung cho đội bóng của tôi hơn là những cái lo lắng và khi đối đầu với đội tuyển Việt Nam. Và chúng tôi cũng đã thi đấu với Việt Nam một thời gian khá dài rồi và mọi thứ đã thay đổi rất nhiều. Và tôi tôn trọng đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Ấn Độ cũng có nhiều cái sự bất đồng về mặt kỹ thuật, về mặt thể chất, về mặt tư duy chiến thuật. Và trong những 3 năm gần đây thì đã có rất nhiều cái sự thay đổi nhằm xây dựng một đội bóng mới rất bền vững, và tôi nghĩ là giải đấu bóng có rất nhiều cái sự tương đồng. Về việc cầu thủ và huấn luyện viên ấn tượng nhất, vừa rồi thì các bạn có cầu thủ ký hợp đồng với lại câu lạc bộ hạng 2 của Pháp, thì điều này đã thể hiện được cái sự công nhận rất rõ nét về bóng đá của các bạn. Các bạn đang thực hiện cái sự phát triển của mình rất là tốt và các bạn đang đi đúng hướng, và với điều này thì các bạn sẽ trở thành một trong những đội bóng đá mạnh ở châu Á, và chỉ cần một bước nhỏ thôi thì điều này sẽ trở thành hiện thực. Câu hỏi tiếp theo của em cũng sẽ là câu hỏi cuối cùng dành cho coach. Ông vừa nhắc đến việc Ấn Độ mong muốn có nhiều cầu thủ đi thiếu ở nước ngoài. Ở Việt Nam cũng vậy. Vậy thì là một cái cầu thủ từng nhiều mà Anh thì theo cầu thủ châu Á như Việt Nam và Ấn Độ sẽ gặp khó khăn gì khi thi đấu ở những nước châu Âu và có cái kinh nghiệm gì chia sẻ cho những cầu thủ người châu Á? Like you shared with us previously, you wish that there would be, Indian players to play in abroad in European League, and recently there's a
Vietnamese player who reside in Europe in France. So, because you got experience to play in the Premier League before, so according to your opinion, what would be the difficulties for Asian player like Vietnam and India to play in Europe? What is your experience to help them to realize this? Of course, challenges are big. It's not easy to go from Asia and play in Europe, but many players proved from Asia that they can succeed. If you look at Japan, South Korea, Australia, 80% of the players in their national team are playing overseas in Europe, in good clubs, and they are competing well. So each new player which goes overseas to play football, he just needs to follow the steps of these players who are already there. Lots of hard work, short time to adjustment to different culture, to different intensity in football, probably the more professional way of executing training sessions and living football. So challenges are big. It depends on the character of each player who gets the chance to go there. Are he going to succeed or not? Anyway, I wish your boy very, very successful life in Europe. Thực sự việc thi đấu ở nước ngoài, ở châu Âu thì không dễ dàng dành cho các cầu thủ châu Á. Nhưng mà thực tế thì hiện giờ có rất nhiều cầu thủ châu Á đang thành công, những các cầu thủ châu Âu. Các cầu thủ này đa số đến từ các nước như Nhật Bản, Hàn Quốc và Australia. Thì các bạn có thể thấy như 80% thành phần của đội tuyển quốc gia của các nước này là các cầu thủ đang thi đấu ở châu Âu và đang có được vị trí thi đấu tốt và không thành chính thức. Để các cầu thủ châu Á có khả năng cạnh tranh và thành công được ở các đội nước ngoài, đội châu Âu, thì các cầu thủ cần phải đảm bảo những cái bước cần thiết, ví dụ như là phải tập luyện chăm chỉ hơn, có khả năng thích ứng nhanh hơn. Bởi vì thi đấu châu Âu thì cái cường độ và cái văn hóa nó rất là khác biệt, vì vậy đòi hỏi cái tính chuyên nghiệp trong lối sống, trong tập luyện cũng cao hơn, và việc thành công hay không nó còn phụ thuộc vào cá tính của từng cầu thủ nữa. Và tôi chúc là cầu thủ của bạn hiện giờ đang thi đấu châu Âu sẽ có khẳng định được và sẽ giành được sự thành công. Thank you very much. Như vậy là trong cái giới hạn của cuộc họp báo, chúng ta cũng đã trao đổi một cái lượng thông tin tương đối đầy đủ từ phía huấn luyện trưởng của đội tuyển Ấn Độ. Và chúng tôi xin phép được kết thúc cuộc họp báo tại đây. Cảm ơn các nhà báo đã tới tham dự. Thank you for coming for Thank you very much. You're most welcome. Thank you very much. What time is game start? 7 o'clock, yeah? 7. Yes. And all the games are played here. Yes.